Nằm cao quá không sao, được. sao kỳ quá à? Bây giờ cho nên bây giờ phải quy định chứ không kỳ quá à. Nằm cao quá thì lên xuống khó khăn mà đâu có buôn bán gì được. Thà không, anh nói thật đấy, để bình thường may là buôn bán được. Trời ơi, tự nhiên mình làm cao nên nó tới xe nó leo lên khách nó ớn à. Bữa nay mấy người xuống? Chắc 2 người à. Cái nịch ông Điền hay là cô Anh? Để khỏi gắn mấy chiếc này. Khỏi. Mà thích gắn lên gắn à. Có chuyện gì đâu. Lúc sáng em thì bây giờ làm gì? Làm bóng đá rồi. Chuyên về cái bên đấy hả? Đi xin tiền. Hả? Đi xin tiền tài trợ. Ông này làm chán quá rồi. Chán gì chán? Nên mẹ tối về đi xin xỏ. Xin xỏ.